魂灭生释放出隐藏的5星斗圣实力，是要将是决定生死存亡的最终战场。消散，净莲妖火重归纯净本源，净莲妖圣附身萧炎，救下众人。Lúc này, chỉ thấy sau màn xuất hiện đầy hoành tráng, đội hình hai đội cũng mau chóng tập hợp đầy đủ đứng giữa hư không. Ngay khi hai bên tập hợp đầy đủ quân số, nhìn đối thủ trước mắt, một tràng võ mồm cũng liền diễn ra rất gay cấn. Nhìn đối thủ, Tiêu Viêm lạnh giọng quát, ân oán bao nhiêu năm qua cũng đến lúc chấm dứt rồi. Nghe vậy, Hồn Ma lão nhân sắc mặt âm hàn đáp, "Tiểu tử, quyết đoán lắm." Tên kia vừa nói xong, Tiêu Viêm lạnh nhạt nhìn điện chủ hồn điện hỏi, "Ngươi muốn chiến đấu theo hình thức nào?" 3 trận thắng 2, mỗi bên phái ra 3 người, quyết một trận sinh tử. Nếu ngươi không thích thì hai phe lao vào quyết chiến, một trong hai cách tùy ngươi lựa chọn. Được, 3 trận thắng 2, dù sao giúp người khác đạt được mong muốn cũng là phẩm tính tốt. Xem ra, ngươi cũng không nuốt trôi được tổn thất của việc khai chiến trên diện rộng, để ngươi xuất chiến đi ra đi. Những năm gần đây, kẻ dám khiêu khích hồn tộc mạnh nhất, cùng lắm cũng chỉ thế này thôi. Tiểu bối Tiêu tộc, trong 3 người xuất chiến có ta. Dứt lời, Hồn Ma lão nhân tiến lên, đồng thời một luồng ám kình cũng phóng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng ngay lập tức, Tiêu Thần lạnh lùng di chuyển, tinh khí đỏ rực trên người bạo phát, lập tức phá tan ám kình rồi quát: "Hồn tộc các ngươi vẫn luôn sử dụng phương pháp hèn hạ như vậy. Không hổ là huyết phủ Tiêu Thần, đã nhiều năm không gặp, vậy mà vẫn hung hăng như cũ." Thanh âm vừa dứt, từ hư không xuất hiện một khe hở, từ trong đó một lão già gầy gò lăng không từ từ đi về phía trước. Thấy lão ta, Tiêu Thần giật mình nói: "Ngươi, Hồn Thiết Mạch, tên phế vật năm đó từng cầu xin tộc trưởng tha mạng, cũng có mặt mũi xuất hiện sao? Hắn có lợi hại đến mấy thì cuối cùng cũng phải ngã xuống, người thắng làm vua, kẻ thua làm giặc, Tiêu tộc bây giờ ra sao rồi?" Nghe vậy, Tiêu Thần sắc mặt lạnh lùng, thân hình chợt lóe lên, xuất hiện trước mặt Hồn Thiên Mạch, đập ra một chưởng. Đối diện với nó, bàn tay Hồn Thiên Mạch nhanh chóng nắm lại, xuất ra một quyền, trực tiếp phá tan lưỡi phủ khổng lồ. Sau đó lão lạnh giọng: "Tiêu Thần, mặc dù ngươi may mắn sống đến hiện tại, nhưng ngươi đã không còn là huyết phủ Tiêu Thần năm đó nữa rồi." Cùng lúc đó, địa chủ hồn điện bước lên một bước, đứng ngang hàng với 3 lão già kia, thanh âm hắn lạnh nhạt nhìn Tiêu Viêm hỏi: "Tiêu Viêm, người của hồn điện đã chọn xong, tới phiên ngươi rồi." Nghe thấy thế, Tiêu Viêm bỗng khựng lại một nhịp. Tuy nhiên, đúng lúc đó, từ hư không, một người một trâu bất ngờ xuất hiện. Sau đó, thanh âm lão tổ đan tháp vang lên nói: "Lão bất tử kia giao cho ta đi." Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy liền chắp quyền hướng về phía đan tháp lão tổ hành lễ. Đáp lại, lão tổ chỉ xua tay cười nhẹ. Ông cũng khen Tiêu Viêm thật có duyên mới hàng phục được Tịnh Liên yêu hỏa, cho dù là ông cũng phải ngưỡng mộ. Cuối cùng, ông nhìn đối thủ quát: "Lão già Hồn Thiên Mạch kia giao cho ta đi, tuy ta không dám nói là chắc chắn thắng được hắn, nhưng bất phân thắng bại thì vẫn có thể." Thế vậy, Tiêu Viêm nắm chặt tay hào hứng đáp: "Vậy thì phải làm phiền tiền bối rồi." Thanh âm Tiêu Viêm vừa dứt, chỉ thấy lão tổ đan tháp đã hở hững tiến về phía trước, chuẩn bị khởi động cho đại chiến. Thế thế, phía đối diện, mấy tên hồn điện liền tỏ vẻ thèm khát. Rất nhanh, Hồn Thiên Mạch đã tiến lên nhìn ông, giọng mỉa mai hỏi: "Xem ra lão quỷ nhà ngươi đã quyết tâm muốn đối nghịch với hồn tộc chúng ta rồi." "Lão bất tử, ngươi nói những việc này trước mặt ta không phải quá buồn cười sao? Nói nhảm ít thôi, nhiều năm không giao thủ, không biết ngươi thế nào." Nghe vậy, trong mắt Hồn Thiên Mạch lóe lên những tia sáng quỷ dị, thân thể hắn dần hóa hư ảo, chỉ còn giọng nói vang lên đáp: "Ngươi sẽ biết tay thôi." Nhìn thấy hành động của Hồn Thiên Mạch, lão tổ đan tháp cũng chỉ cười nhạt một tiếng, rồi nhìn Tiêu Viêm nói: "Các ngươi cẩn thận một chút." Dứt lời, thân hình bé nhỏ cũng lặng lẽ biến mất. Khi nhìn thấy lần nữa thì ông ta đã xuất hiện ở trên không trung. Sau đó, chỉ thấy bàn tay của ông ta khẽ vẽ một cái, không gian trong mảnh thiên địa này lập tức trở nên dao động, rồi tạo thành một vùng không gian mới. Đồng thời, thanh âm của ông vang lên quát: "Hồn Thiên Mạch, ở đây quá nhỏ, có gan thì vào đây đánh một trận." Nghe thấy những lời lão tổ đan tháp nói, Hồn Thiên Mạch cũng chỉ cười lạnh một tiếng đáp: "Chả lẽ ta lại sợ ngươi sao?" Dứt lời, thân hình hắn khẽ động, mọi người chỉ kịp nhìn thấy vùng không gian bỗng dập dềnh, rồi một thân ảnh bất chợt vào bên trong như chớp lóe. Sau khi hai người tiến vào trong không gian kia được một lúc thì bên trong bỗng nhiên vặn vẹo rồi trở nên trong suốt. Cùng lúc đó, hai người bên trong cũng không nói lời thừa mà trực tiếp động thủ dưới ánh mắt cuồng nhiệt của rất nhiều người đang quan sát. Trận chiến cấp bậc này dù là đã ngăn cách bởi một mảnh không gian, nhưng dao động năng lượng của cuộc chiến vẫn được phát tán, tạo ra những tiếng vang trầm trầm, làm cho không ít người cảm thấy tức ngực khó thở. Chiến đấu bộc phát như sấm rền, loại cảm giác mỗi lần giơ tay nhấc chân đều có thể khiến cho thiên băng địa liệt này, khiến trong lòng vô số người đều phải chấn động. Mà sức mạnh của cảnh giới kia quả thật là quá mức hấp dẫn con người. Mỗi lần hai bên giao phong, từng luồng kinh khí kinh người lại bạo phát, mỗi cái nhấc tay nhấc chân đều khiến không gian nơi này rung động mãnh liệt. Càng chiến, cả hai bên lại càng va chạm mạnh mẽ hơn, cuộc đối đầu lại càng rơi vào căng thẳng. Thế nhưng vẫn là bất phân thắng bại. Cùng lúc đó, ở bên ngoài, Tiêu Thần lạnh lùng bước ra vài bước, ánh mắt nhìn chằm chằm về phía địa chủ hồn địa quát: "Kẻ nào sẽ xuất chiến tiếp theo?" Nghe vậy, Hồn Ma lão nhân ta bước ra 2 bước rồi nói đáp:
Danh tiếng của huyết phủ Tiêu Thần quả thực là vang dội, chỉ có điều hiện tại thì ngươi cũng hết thời rồi. Hết thời hay không thì cần phải giao thủ thì mới biết. Nghe vậy, Hồn Ma lão nhân cười lớn, thân hình lập tức phóng trên không trung. Cùng lúc đó, đấu khí vô cùng vô tận cũng bộc phát khiến mảnh bầu trời bị bao phủ bởi luồng khí tức quỷ dị. Thế thế, Tiêu Thần cười lớn quát, kẻ nào mạo phạm uy nghiêm của Tiêu tộc thì đều phải chết. Dứt lời, bàn tay của Tiêu Thần chậm rãi nắm chặt thanh huyết sắc cự phủ khổng lồ, đôi mắt đỏ rực như lửa bộc phát khí thế đại thịnh, lao thẳng về phía đối phương. Chớp mắt, thanh huyết phủ đã liền bổ xuống đầu Hồn Ma lão nhân, bắt đầu cuộc đại chiến. Vừa chiến, hai người vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Khi cự phủ đánh vào dây xích đen ngòm, từng tiếng liên keng bạo phát không ngừng vang lên, va chạm với nhau được mấy trăm đòn. Hồn Ma lão nhân cười nói, huyết phủ Tiêu Thần chả có gì hay ho cả. Đáp lại, Tiêu Thần đột nhiên gầm lên quát, thật không? Dứt lời, sức mạnh trên người ông lập tức bùng nổ dữ dội. Ngay sau đó, huyết phủ nổi lửa, một bổ chém xuống chặt tan từng sợi xích. Thế thế, thủ trưởng giống xương khô của Hồn Ma lão nhân ngay lập tức vẽ lên một đường cong quỷ dị, rồi trực tiếp đánh vào phía trên thân của cự phủ. Hồn Ma lão nhân cũng không vừa khi dùng 10 đạo cốt liên trắng đục kết hợp với hắc vụ tạo thành một tấm lưới mềm dẻo như vũng bùn để triệt tiêu lực đạo của lưỡi búa. Tuy nhiên, Tiêu Thần lập tức bộc phát hồng mang rực rỡ trên lưỡi phủ, chém đứt tấm lưới xương và suýt chút nữa đã lấy mạng đối thủ nếu hồn ma không nhanh tay đánh lệch lưỡi búa. Bị dồn vào thế yếu, Hồn Ma lão nhân nổi giận thi triển bí thuật Thiên Yêu Huyết Cổ, triệu hồi ra hồn trung oa, một con cóc máu me đáng sợ, mang vô số gương mặt người dữ tợn, được luyện chế từ hàng vạn linh hồn tàn sát lẫn nhau. Sự xuất hiện của khung vật này khiến người xem khắp sân mạch đều phải ghê tởm và sợ hãi. Dưới sự điều khiển của lão ma, con quái vật này điên cuồng tấn công Tiêu Thần, tạo điều kiện cho Hồn Ma lão nhân liên tục tung ra những chiêu ám toán hiểm độc. Đến đây, Tiêu Thần rơi vào thế bị kẹp chéo, dần dần bị ép vào hạ phong, khiến phe thiêm thủ liên minh không khỏi lo lắng. Giữa lúc trận chiến dưới đất đang tiến vào giai đoạn thảm liệt nhất, thì trên bầu trời bỗng vang lên một tiếng nổ kinh hoàng. Hai bóng người lao ra từ không gian thông đạo, đó chính là Đan Tháp lão tổ và Hồn Thiên Mạch. Cả hai đều đã tiêu hao một lượng đấu khí khổng lồ sau trận tử chiến kéo dài. Trước sự mong đợi của cả hai phe, kết quả được công bố là hòa. Hồn Thiên Mạch thừa nhận thực lực đôi bên quá tương đồng, nếu không chấp nhận đồng quy vu tận thì rất khó phân thắng bại. Kết quả này khiến địa chủ hồn điện không mấy hài lòng. Nhưng Hồn Thiên Mạch đã nghiêm giọng nhắc nhở hắn phải biết đủ trước thực lực của lão tổ Đan Tháp. Giờ đây, mọi hy vọng của phe hồn điện đều dồn vào cuộc chiến của Hồn Ma lão nhân với niềm tin rằng chỉ cần thắng trận này, đại cục sẽ định đoạt. Thế nhưng, lão quái vật Hồn Thiên Mạch sau khi quan sát kỹ lưỡng lại khẽ lắc đầu để trầm ngâm, có chút khó khăn. Địa chủ hồn điện không giấu nổi sự kinh ngạc trước nhận định của Hồn Thiên Mạch, bởi theo lệ thường, ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ như Hồn Ma lão nhân sẽ dễ dàng áp đảo Tiêu Thần. Tuy nhiên, Hồn Thiên Mạch nhắc nhở rằng danh tiếng của huyết phủ Tiêu Thần ngàn năm trước không phải hư danh, nếu không bị vây khốn trong ảo cảnh, Tiêu Thần hiện tại có lẽ đã vượt xa tầm vóc của họ. Cùng lúc đó, trên chiến trường, Tiêu Thần ban đầu rơi vào thế hạ phong, liên tục bị hồn trung oa và những đòn ám toán của Hồn Ma lão nhân dồn ép. Cánh tay ông thậm chí đã chết lặng sau một cú va chạm trực diện. Thế nhưng, giữa lúc hồn ma đang đắc ý mỉa mai, Tiêu Thần bỗng nhiên thu liễm khí tức đến mức tịch diệt, khiến cả thiên địa dường như mất đi dấu vết của ông. Ngay sau đó, bầu trời nổi cơn giông bão, sấm sét nổ rền như ngân xà nhảy múa. Trước sự bàng hoàng của toàn bộ người xem, khí tức của Tiêu Thần đột ngột tăng vọt lên ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Ông vung cự phủ vẽ nên một đường chỉ máu nhỏ bé mang tên Thương Khung Trảm. Đường huyết tuyến này lướt qua, trực tiếp cắt đôi bầu trời, một nửa mây đen sấm sét, một nửa huyết khí ngút trời. Nhận thấy hơi thở tử vong đang cận kề, hồn ma lão nhân bộc lộ bản tính ngoan lệ của mình. Lão không ngần ngại đặt tay lên đầu hồn trung oa, ép nó tan rã thành bãi huyết tương sền sệt, rồi nuốt chửng vào bụng. Sự thôn phệ này khiến khuôn mặt lão hiện lên những mụn máu gớm ghiếc, nhưng lại mang lại luồng năng lượng hung bạo tột cùng. Hồn ma phun ra một viên huyết cầu sền sệt để đối chọi với huyết tuyến của Tiêu Thần. Một vụ nổ kinh thiên động địa xảy ra, ánh sáng đỏ rực bao trùm toàn bộ sơn mạch, chấn động đến mức những người quan chiến thực lực kém suýt nữa thì mất kiểm soát vì tâm trí bị bạo ngược xâm chiếm. Cả Tiêu Thần và hồn ma lão nhân đều bị chấn bay, pha sụp hai ngọn núi hùng vĩ thành đống đổ nát. Khi bỏ ra, cả hai đều toàn thân đẫm huyết sắc, những vết rách chằng chịt, sức cùng lực kiệt và không thể tiếp tục chiến đấu. Kết quả của trận thứ hai tiếp tục là một tỷ số hòa. Sự trùng hợp này khiến gánh nặng ngàn cân đổ dồn lên trận đấu cuối cùng giữa hai người đứng đầu, đó chính là Tiêu Viêm và địa chủ hồn điện, Hồn Diệt Sinh. Cùng lúc này, Tiêu Thần yếu ớt trở về bên cạnh Tiêu Viêm với vẻ mặt tiếc nuối. Ông giao lại trọng trách cuối cùng cho hậu bối. Bên cạnh, Dược lão và mọi người đều nín thở, hiểu rằng đây là thời khắc quyết định sự tồn vong của liên minh. Phía bên kia, hồn ma lão nhân vô cùng tức giận vì mất đi hung vật hồn trung oa mà không giành được thắng lợi. Lão không ngừng quát tháo đòi tổng lực khai chiến. Tuy nhiên, địa chủ hồn điện đã ngăn lại, khẳng định hồn điện cần được bảo toàn cho những kế hoạch lớn hơn của tộc. Hồn Thiên Mạch ra lệnh cho Hồn Diệt Sinh xuất trận, không quên nhắc nhở về sự giảo hoạt của Tiêu Viêm và sức mạnh của Tịnh Liên Yêu Hỏa. Địa chủ hồn điện chậm rãi bước ra khỏi đám hắc vụ, ánh mắt nhìn chăm chăm vào Tiêu Viêm với vẻ quỷ dị và thêm khát được đối đầu với ngọn lửa huyền thoại. Trận quyết chiến cuối cùng chính thức bắt đầu.
Đến đây thì hết tập 197, liệu rằng tập 198 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!